Rồi kênh nông nghiệp miền Tây mến chào tất cả các bạn nha. Đó các bạn ơi, con 102 gồ nè bạn. Các đất này lung còn mấy cái dơ đầu dạt nên cắt vô nè bạn, đâm đầu vô nè. Nước quá nước luôn các bạn. Rồi xong rồi các bạn. Qua đây tiếp con văn ma luôn bạn, còn gốc này là gốc này lung nè bạn, nên đâm đầu vô không à, không có cắt xuôi được. Quá hai mấy luôn. Đổ lúa lên, rớt lúa thì bà luôn, cao quá cao. Đó, bên kia vô. Rồi, để cái miếng sắt này bạn. Rồi, đi ra chỗ khác nữa bạn, chỗ khác nữa nè. Ồ, đây tranh thủ chích cá nè bạn, cá đó nha, đất này nước cá đó.
Như bao? Không biết nào chưa có biết nữa kìa. Mình qua mình coi 70G nè bạn, đất rồi quá trời lúa ma luôn à. Nè. Còn lúa ma không rồi.